Hôm nay, tôi sẽ giới thiệu tới các bạn một bộ phim kinh dị khoa học viễn tưởng của Mỹ tên là Người đàn ông có đôi mắt nhìn xuyên vải. Mà lạ lắm mà nhen, phim nào mà có tiến sĩ, bác sĩ hay nhà khoa học xuất hiện thì mức độ biến con bà Thái nó phóng lên đỉnh cao luôn đó các bạn. Phim kể về một tiến sĩ bác sĩ với mong muốn sẽ phát minh ra một cái gì đó thật lớn lao, thật là cách mạng có thể cứu sống nhiều người ông mới chịu. Thế rồi ông phát minh ra cái của nợ, nhỏ một giọt thì nhìn xuyên qua vải, giọt thứ hai có thể thấy luôn cả tim gan phèo phổi buồng trứng con nhà người ta. Ông là tiến sĩ James Xavier. Khi đến thăm phòng khám của bà bạn tiến sĩ Sam, James trả lời rằng ông ấy sắp thử nghiệm một loại thuốc nhỏ mắt tự chế cho bản thân, nên cần phải kiểm tra mắt thường xuyên. Mặc dù James là một chuyên gia được chứng nhận với nhiều năm kinh nghiệm, nhưng tiến sĩ Sam cho rằng không nên liều lĩnh tự biến mình thành chuột bạch. Mắt người chỉ có thể nhìn thấy tối đa 10% những thứ thực sự tồn tại trên thế giới. Tôi đang nghiên cứu để tạo ra một loại thuốc nhỏ mắt giúp cho con người có thể nhìn tốt hơn những gì mắt thường cho phép. Với sản phẩm mới này, họ sẽ có thể nhìn thấy được tia cực tím và tia X. Sau cuộc họp, đồng nghiệp của ông thông báo rằng các nhà tài trợ cho phòng thí nghiệm đang mất kiên nhẫn vì đã chi rất nhiều tiền, nhưng chưa nhận được kết quả gì từ nhóm nghiên cứu. Cuối cùng, James cũng đồng ý giới thiệu phát minh của mình cho cô bạn. Sau khi giải thích tác dụng của thuốc nhỏ mắt, anh ấy sử dụng nó trên một con khỉ. Để xem liệu thuốc có thực sự hiệu quả hay không, con vật được đưa đi kiểm tra đánh giá màu sắc. Có 3 bóng đèn được đặt sau một vách ngăn. Mặc dù không thể nhìn thấy các bóng đèn màu, nhưng con khỉ vẫn đoán chính xác bóng nào đang tắt để đóng điện. Điều này chứng tỏ rằng con vật thực sự có thể nhìn xuyên qua vách ngăn để thấy các bóng đèn. James muốn sử dụng thuốc nhỏ mắt cho mục đích y tế vì bằng cách đó, bác sĩ chỉ cần nhìn vào bệnh nhân là có thể biết họ đang bị bệnh gì. Để thực hiện kế hoạch, ông cần nhà đầu tư đổ thêm tiền vào dự án. Vài ngày sau, ngài tiến sĩ sắp xếp một cuộc gặp với các nhà đầu tư. James rất háo hức chứng minh tính hiệu quả của phát minh của mình đến nỗi ông ấy sẵn sàng thử nghiệm nó cho chính mình dù việc này rất nguy hiểm. Thuốc được nhỏ vào mắt James. Ban đầu, da mê mất nhận thức về thị giác và chỉ nhìn thấy màu sắc và hoa văn. Ông ấy mô tả nó như nhìn thấy nhiều ánh sáng hơn những gì từng thấy trong đời. Sau đó, ông ta phát hiện ra mình có thể nhìn xuyên qua đống giấy trên bàn và đọc chúng, mà không cần lật lại. Ông ấy vui mừng khôn xiết vì sản phẩm phát huy tác dụng, nhưng ông ấy vẫn chỉ có thể nhìn qua bề mặt của đồ vật. Bác sĩ quá phấn khích và tự nhỏ thêm 2 giọt vào mắt mình. Ngay lập tức, ông ấy thấy hối hận về quyết định này vì giọt thứ 2 như đốt cháy hai mắt ông. Trong cuộc họp với nhà đầu tư, James vắng mặt vì đang hồi phục chấn thương mắt. Nhà đầu tư không còn tin tưởng vào công việc của James và từ chối bỏ vốn cho dự án. Các đồng nghiệp thông báo tin buồn cho ông. Mặc dù mắt bị băng kín nhưng James vẫn có thể nhìn xuyên qua lớp băng gạc. Một tuần sau, James trở lại bệnh viện. Y tá giới thiệu anh ta với một bé gái đã được chẩn đoán mắc chứng hẹp động mạch. Nhưng với khả năng mới của mình, James phát hiện ra chẩn đoán là sai và cô bé thực sự có một khối u trong tim. Ông ta nói với bác sĩ chữa trị của cô bé nhưng ông này không muốn thừa nhận sai lầm của mình. Tối hôm đó, tiến sĩ James tham dự một bữa tiệc, dù ông không mấy mặn mà với những buổi tụ tập như vậy, nhưng ông vẫn lịch sự khiêu vũ với một cô gái xinh đẹp. Đột nhiên, mắt ông bị ngứa và khi mở lại, thì oà, áo quần trên người của quan khách đều tự nhiên biến mất. James kinh ngạc nhìn xung quanh và há hốc mồm vì thấy hai bà bạn tiến sĩ của mình bỗng nhiên biến thành quái vật ba đầu nhảy múa. Khi biết mình bị lộ hàng, các đồng nghiệp nhanh chóng đưa James về nhà. Ngày hôm sau là ngày phẫu thuật của cô gái nhỏ. James liên tục yêu cầu bác sĩ chính xem xét lại quyết định của mình vì chẩn đoán không chính xác. Nhưng anh ta vẫn không thay đổi. James lập tức cầm dao tặng một đường vào tay bác sĩ kia ngay trước khi ca mổ bắt đầu. Vì chấn thương, anh ta không thể phẫu thuật cho cô bé được nữa và James sẽ đảm nhận thực hiện phẫu thuật này. Ông ấy thực hiện chính xác để loại bỏ khối u và cứu sống cô bé bằng chính danh tiếng của mình. Ngày hôm sau, James đến gặp Sam để kiểm tra mắt định kỳ. Sam tiết lộ rằng James chỉ có thể nhìn thấy xương, cơ và dây thần kinh ở người và nhanh chóng mất khả năng nhìn thấy mọi thứ, như mắt người bình thường. Hóa ra là James đã sử dụng thuốc nhỏ mắt liên tục kể từ lần thử nghiệm đầu tiên. Sam khuyên ông bạn nên dừng lại trước khi mọi việc quá muộn. Nhưng ngài tiến sĩ không muốn dừng lại, bất chấp sức khỏe của bản thân. Ông cho rằng việc sử dụng thuốc nhỏ mắt liên tục sẽ giúp ông có thể nhìn thấy điều mà chưa ai từng thấy trong lịch sử loài người. Lo lắng cho sức khỏe của bạn, Sam cố gắng dùng thuốc an thần cho James. Trong lúc giằng co, James vô tình tiễn bạn bay màu qua đường cửa sổ. Không muốn James bị bắt, cô bạn đồng nghiệp kia đã giúp ông trốn thoát. Ngay ngày hôm sau, tin tức về bác sĩ giết người lan truyền khắp thị trấn. James không còn được ra đường, cũng như không thể tiếp tục hành nghề y. Ông ấy thay tên đổi họ, cải trang để không ai nhận ra mình. Để kiếm sống, ông tham gia đoán đồ vật bên trong túi của người xem, trong một chương trình dành cho những người có khả năng kỳ lạ. James đã từng nghĩ rằng phát minh của mình sẽ cứu sống hàng triệu người và rất buồn khi thực tế không phải vậy.
Một bầu sâu của chương trình đã nhận ra tài năng của James. Anh ta cố gắng hết sức để tìm ra mánh khóe của James nhưng không thành công. Một ngày nọ, một phụ nữ bị thương gần phim trường của họ. James đã giúp cô ấy xử lý vết thương. Khi chứng kiến điều này, ông bầu kia đoán biết James là một bác sĩ. Hắn đề nghị hợp tác cùng James mở phòng khám chữa trị cho bệnh nhân. James thích ý tưởng đó vì chỉ theo cách đó, ông ấy mới có thể sử dụng sức mạnh của mình cho mục đích tốt. Ngày hôm sau, họ trở lại thành phố trước đây và ở trong một căn hố cũ. Trước khi ngủ, James lại nhỏ thuốc vào mắt. Đó là một thói quen kể từ lần đầu tiên anh ấy thử nghiệm nó với tiến sĩ Sam. Với giọt thuốc này, ông ta có thể nhìn xuyên qua trần nhà phía trên. James nhanh chóng đeo kính đen để mọi người không nhìn thấy tác dụng phụ của thuốc nhỏ gây ra cho mắt mình. Ngay sau đó, ông bầu kia mang đến khách hàng đầu tiên, một phụ nữ giàu có lớn tuổi, gần đây đã gặp vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe. Bà ấy lo lắng đó có thể là bệnh ung thư, nhưng chỉ một cái nhìn James nói với bà ấy rằng đây chỉ là chứng mệt mỏi của tuổi già. James nói bà ấy đừng lo lắng, chỉ cần nghỉ ngơi vài ngày cơn đau sẽ biến mất. Và đúng thật là vài ngày sau, bà ta đã khỏi bệnh. Thế rồi tiếng lành đồn xa, một đồn 10, 10 đồn trăm. Mọi người đổ xô kéo đến phòng khám nhờ thần y James chuẩn bệnh. Một ngày nọ, nữ đồng nghiệp tìm được tin tức về James. Cô đến tìm ông nhưng lúc này, James không nhận ra ai cả vì trước mắt anh chỉ thấy một đống cơ bắp và một số cái khác của cô. Khi nghe cô bạn đồng nghiệp nói, những ký ức về cuộc sống trước đây tràn về trong James. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, James có người để chia sẻ cảm xúc của mình. Ông ấy tiết lộ rằng không thể ngủ vào ban đêm được vì có thể nhìn thấy qua mí mắt của mình. Những giọt thuốc đã biến thành một lời nguyền làm đảo lộn cuộc đời ông, nhưng ông không thể ngừng sử dụng nó vào lúc này. Nữ tiến sĩ lo lắng về sức khỏe James và về việc cảnh sát sẽ tìm thấy James vì ông quá nổi tiếng. Cô thúc giục ông đến một nơi nào đó an toàn nhưng gã bầu sâu không đồng ý. Anh ta đã quen với việc kiếm tiền từ tài năng của James và không muốn dừng lại. Cả hai bỏ chạy khỏi thị trấn. Bây giờ, James muốn học cách kiểm soát đôi mắt của mình nhưng không có tiền để thực hiện. Vì vậy, họ đến oánh bài tại kinh đô bài bạc Vegas và thắng như trẻ tre nhờ vào đôi mắt cú vọ xuyên vải của ngài tiến sĩ. Cuối đêm, cả hai ông bao tải tiền về và vui mừng vì sẽ sống sót đến cuối tháng nhờ số tiền thắng được. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang, người quản lý của sòng bạc và một cảnh sát tiếp cận ông và buộc tội gian lận vì không ai có thể thắng nhiều vòng như vậy chỉ trong một đêm. Khi James cố gắng giải thích, một cảnh sát kéo kính của ông để lộ ra đôi mắt đã thay đổi màu sắc. Viên cảnh sát thoáng ngạc nhiên nhưng nhanh chóng nhận ra James là bác sĩ điên rồ đã bỏ trốn sau khi sát hại bạn mình. Anh ta gọi hỗ trợ đến bắt James nhưng ông đã kịp lên xe và chạy thoát. Cảnh sát đuổi theo James trên một chiếc trực thăng. Trong khi cố gắng chạy khỏi nó, James bị lật xe. May mắn thay cho bác sĩ, ông ấy vẫn còn sống sau vụ tai nạn và bước ra khỏi xe mà không hề hấn gì. Sau khi đi bộ vài phút, anh ta đến một nhà thờ. Giờ đây, đôi mắt của James đã hoàn toàn trở lại bình thường. Cha xứ cam đoan với James rằng Chúa sẽ cứu ông ấy, nhưng James biết rằng đã quá trễ. Ông ta nhìn lên bầu trời và có thể nhìn thấy Chúa vào thời điểm này. Chìm trong hối hận về những gì đã làm, James móc cả hai mắt của mình. Bộ phim kết thúc khi James quay lại máy quay và đôi mắt của James đã biến mất. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.